Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Buka Snow Handmade. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc một cái móc khóa hình mình xem như là chiếc bánh đi ha, chiếc bánh trung thu hình hoa đào. Các cái phần len mà mình chuẩn bị để móc phần hoa đào này á, thì mình sử dụng len 125g, có kích thước cỡ sợi là 2mm, và các màu thì mình sử dụng 4 màu len như thế này. Các bạn có thể sử dụng cho các phần hoa đào này, có thể các bạn sử dụng màu hồng, màu tím tùy các bạn lựa chọn nha. Và phần dụng cụ thì chúng ta sẽ có kim móc 2.5mm, kéo cắt len, kim khâu len. Ngoài ra thì cái phần hoa này chúng ta sẽ thiêu, hoặc là các bạn sẽ sử dụng những cái hạt châu màu vàng nhỏ nhỏ này để chúng ta làm cái phần mà nhị hoa. Ngoài ra nữa thì các bạn sẽ chuẩn bị thêm cái phần móc khóa, những cái phần móc khóa này để chúng ta làm móc khóa nhé. Rồi bây giờ thì mình sẽ bắt đầu vào móc len nha. Bây giờ thì mình sẽ móc hoa đào trước. Đầu tiên các bạn sẽ tạo vòng tròn ma thuật. Tạo một nút thắt. Sau đó móc vào vòng tròn 5 mũi đơn. 1 2 3 4 5. Rút vòng tròn lại và nối với chân mũi đơn đầu tiên một mũi trượt để kết hàng. Bắt đầu hàng thứ hai, các bạn sẽ móc 5 mũi bính. 1 2 3 4 5. Và quay lại mình móc vào chân bính thứ hai, tính từ kim móc một mũi trượt. Các chân tiếp theo các bạn móc các mũi trượt. Và đến đây chúng ta sẽ trượt mũi vào chân tiếp theo, một mũi trượt, và lặp lại. Các bạn sẽ móc 5 bính, 3 4 5, và quay lại chân thứ hai, các bạn lại móc một mũi trượt. Các chân còn lại cũng móc một mũi trượt luôn. Các bạn sẽ lặp lại cách móc này cho đến khi các bạn đạt được 5 cái cánh hoa nha. Bây giờ mình sẽ trượt một trượt vào chân tiếp theo nè. Rồi tiếp tục các bạn lại lặp lại đến khi chúng ta đạt được 5 cánh. Rồi các bạn tiếp tục móc và mình hẹn gặp lại các bạn sau khi hoàn thành 5 cánh hoa nhé. Và bây giờ mình đã móc xong hàng thứ hai, sang hàng thứ ba. Ở đây thì chúng ta sẽ móc lên hàng thứ ba. Đầu tiên các bạn sẽ móc một mũi đơn. Rồi chân tiếp theo này chúng ta sẽ móc một mũi đơn. Tiếp tục móc một mũi nữa kép vào chân tiếp theo. Và chúng ta sẽ móc một mũi kép vào chân kế bên nữa. Và chân tiếp theo chúng ta sẽ móc một mũi kép. Tiếp theo cũng cùng chân này chúng ta móc một mũi nữa kép. Móc lên 2 bính và móc một mũi trượt vào cùng chân nãy giờ mình móc luôn. Đó. Tiếp tục móc lên 2 bính và móc một mũi nữa kép.
vào cái phần chân tiếp theo nè, phần chân này nha. Chúng ta sẽ móc tiếp theo, móc một mũi kép cùng chân. Ở chân tiếp theo các bạn sẽ móc một mũi kép, móc một mũi nữa kép vào chân tiếp theo. Cuối cùng chúng ta sẽ móc một mũi đơn. Bây giờ thì chúng ta đã hoàn thành một cánh hoa. Các bạn sẽ móc một mũi trượt vào phần giữa của cánh hoa nè. Giữa hai cánh hoa chúng ta sẽ móc một mũi trượt. Rồi ở chân, ở cái phần cánh hoa tiếp theo thì các bạn sẽ móc một mũi đơn vào ngay gốc của cái cánh hoa này. Chúng ta móc một mũi đơn. Tiếp theo móc một mũi nữa kép vào chân tiếp theo. Một mũi kép vào chân kế bên nữa. Và ở ngay đỉnh này thì chúng ta sẽ móc cụm một mũi nữa, một mũi kép. Tiếp theo một mũi nữa kép. Móc lên hai bính và móc một mũi trượt vào cùng chân này. Tiếp tục móc lên hai bính và móc vào phía chân đối diện nè. Chúng ta sẽ móc một mũi nữa kép. Cùng chân này luôn chúng ta sẽ móc một mũi kép. Và ở chân tiếp theo các bạn sẽ móc một mũi kép. Tiếp theo một mũi nữa kép. Và cuối cùng móc một mũi đơn. Rồi bây giờ thì chúng ta lại trượt mũi ở giữa hai cánh hoa nè. Chúng ta trượt một trượt. Rồi, đã hoàn thành cánh hoa thứ hai. Mình sẽ lặp lại cánh hoa thứ ba để các bạn được rõ nha. Bây giờ thì chúng ta sẽ móc một mũi đơn vào ở gốc của cánh hoa này. Chúng ta móc một mũi đơn. Ở chân tiếp theo các bạn sẽ móc một mũi nữa kép. Tiếp theo, chân tiếp theo đó thì các bạn sẽ móc một mũi kép. Và chỗ đỉnh đầu này thì các bạn sẽ móc cụm một kép. Cùng chân thêm một mũi nữa kép. Lên hai bính và móc vào cùng chân này một mũi trượt. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với phần đối diện. Thì các bạn sẽ móc lên hai bính và móc vào phía đối diện một mũi nữa kép. Cùng chân này các bạn móc thêm một mũi kép nữa. Rồi chúng ta sẽ móc vào chân tiếp theo một mũi kép. Chân tiếp theo lại móc một mũi nữa kép. Và ở chân cuối cùng các bạn sẽ móc một mũi đơn. Rồi chúng ta lại lặp lại móc một mũi trượt vào ở giữa của hai cánh hoa. Rồi bây giờ thì các bạn sẽ lặp lại công thức này đến khi chúng ta đạt được 5 cánh hoa nhé. Bây giờ chúng ta sẽ móc cái phần mặt trước và đáy của cái bánh nhé. Đầu tiên thì các bạn sẽ cũng tạo vòng tròn ma thuật và cũng móc vào vòng tròn 5 mũi đơn. 1 2 3 4 5. Và các bạn cũng sẽ rút vòng tròn lại và nối với chân mũi đơn đầu tiên một mũi trượt. Tiếp theo các bạn sẽ lên một bính và các bạn sẽ móc một mũi tăng vào đây, có nghĩa là móc hai mũi đơn chung một chân móc vào chân vừa lên bính nhé. Các bạn có thể đánh dấu lại chân mũi đơn đầu tiên. Tiếp theo chúng ta cũng sẽ móc một mũi tăng
và lặp lại cách móc này. Mỗi chân mũi chúng ta móc một mũi tăng cho đến hết hàng. Và ở đây chúng ta cũng sẽ kết hàng vào chân mũi đơn đầu tiên, một mũi trượt. Hàng thứ ba các bạn sẽ lên một bính và móc vào chân vừa lên bính, một mũi đơn. Chân tiếp theo các bạn sẽ móc một mũi tăng và các bạn sẽ lặp lại cụm một đơn, một tăng cho đến hết hàng. Một đơn nè, một tăng, và cuối cùng chúng ta cũng sẽ kết hàng vào chân mũi đơn đầu tiên, một mũi trượt. Hàng thứ tư các bạn sẽ lên một bính và móc vào chân vừa lên bính, một mũi đơn. Chân tiếp theo các bạn sẽ móc một mũi tăng và chân tiếp theo các bạn sẽ móc một mũi đơn. Các bạn sẽ lặp lại công thức một đơn, một tăng, một đơn cho đến hết hàng. Một đơn, một mũi tăng, một đơn, và mình sẽ gặp lại các bạn ở cuối hàng nhé. Chúng ta cũng sẽ kết hàng vào chân của mũi đơn đầu tiên, một mũi trượt, và ở chân tiếp theo các bạn cũng sẽ lên một bính và móc vào chân vừa lên bính, một mũi tăng. Ở chân tiếp theo các bạn sẽ móc một mũi nửa kép. Cùng chân này các bạn sẽ móc một mũi kép. Tiếp theo cũng cùng chân này nữa các bạn sẽ móc một mũi nửa kép. Chân tiếp theo các bạn sẽ móc một mũi tăng. Và chân kế bên nữa các bạn sẽ móc một mũi trượt. Và bây giờ các bạn sẽ lặp lại công thức một mũi tăng. Tiếp theo, và ở chân tiếp theo này nữa thì các bạn sẽ móc cụm một mũi nửa kép, một mũi kép, một mũi nửa kép, và chúng ta sẽ đến với chân kế bên, chúng ta sẽ móc một mũi tăng, tiếp tục móc một mũi trượt. Bây giờ các bạn sẽ lặp lại cụm này cho đến khi các bạn đạt được 5 cánh như thế này nhé. Rồi đến đây thì chúng ta sẽ móc một mũi trượt vào chân của mũi đơn đầu tiên và chúng ta đã hoàn thành 5 cánh. Tiếp tục các bạn sẽ móc lên một bính và móc hàng thứ 6. Hàng thứ 6 thì đầu tiên các bạn cũng sẽ móc một mũi đơn vào chân vừa lên bính. Ở chân tiếp theo các bạn sẽ móc một mũi nửa kép. Và tiếp theo các bạn sẽ móc vào chân tiếp theo nồi cụm một mũi nửa kép, một mũi kép chung một chân đó. Và tiếp theo các bạn sẽ móc một mũi trượt. Rồi ở chân kế bên này các bạn cũng sẽ móc cụm một mũi kép, một mũi kép nè, và một mũi nửa kép. Ở chân kế bên này các bạn sẽ móc lại một mũi nửa kép. Tiếp theo các bạn móc một mũi đơn và đến cái phần giữa hai cái cánh hoa nè thì các bạn sẽ móc một mũi trượt.
Rồi và bây giờ thì các bạn sẽ lặp lại công thức một mũi đơn. Tiếp theo các bạn sẽ móc một mũi nửa kép. Và ở chân kế bên này các bạn sẽ móc một mũi nửa kép. Cùng chân này các bạn sẽ móc thêm một mũi kép. Ở chân kế bên các bạn sẽ móc một mũi trượt. Tiếp theo các bạn sẽ móc một mũi kép. Cùng chân này luôn thì các bạn sẽ móc thêm một mũi nửa kép. Chân tiếp theo các bạn sẽ móc một mũi nửa kép. Và chân kế bên nữa các bạn móc một mũi đơn. Và ở cái phần dưới này các bạn sẽ móc một mũi trượt. Thì chúng ta đạt được một cái cánh thứ hai rồi. Các bạn sẽ lặp lại ở các cánh còn lại công thức này nhé. Và chúng ta sẽ trượt mũi vào chân của mũi đơn đầu tiên để kết thúc hàng móc. Vậy là chúng ta đạt được 5 cánh hoa rồi. Và bây giờ thì các bạn sẽ móc cái phần bên của hoa gọi là cái bánh. Mình móc phần bên này. Bây giờ các bạn sẽ móc lên 2 bính. Và đầu tiên các bạn sẽ móc vào chân vừa lên bính. Chúng ta móc một mũi kép. 8 chân tiếp theo các bạn móc 8 mũi kép. 1 2 3 4 5 6 7 8. Thì ở đây tổng cộng chúng ta sẽ có 9 mũi kép. Và ở cái phần mà hủng vào nè, cái phần hủng sâu vào nè, thì chúng ta sẽ móc 3 mũi kép chung một chân móc. 1 2 3. Và bây giờ các bạn sẽ lặp lại. Chúng ta sẽ móc 9 mũi kép. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Tiếp tục các bạn sẽ móc 3 mũi kép chung một chân móc. 1 2 và 3. Và các bạn sẽ lặp lại 9 mũi kép. Và tiếp đến thì chúng ta sẽ móc 3 mũi kép chung một chân móc đến khi chúng ta đạt được 5 cánh hoa nhé. Có nghĩa là 5 lần công thức này, đạt được 5 lần công thức này đó. Giờ chúng ta sẽ trượt mũi vào chân của mũi kép đầu tiên, một trượt để kết hàng. Bây giờ chúng ta sẽ móc hàng thứ hai. Đầu tiên các bạn sẽ móc lên 2 bính và các bạn sẽ móc mũi ngoặt trước. Đây, chúng ta sẽ đâm kim vào cái phần phía sau nè, phần phía sau của cái lưng của cái mũi móc. Chúng ta sẽ kéo lên và móc qua. Và chúng ta đã hoàn thành một mũi ngoặt trước. Tiếp tục các bạn sẽ móc cách này nữa, thêm một lần nữa. Rồi chúng ta đã hoàn thành 2 mũi ngoặt trước. Tiếp tục các bạn sẽ lặp lại với 2 chân móc kế bên. 3 4. Rồi bây giờ chúng ta sẽ móc vào cái phần mà chân móc kế bên này. Chúng ta sẽ móc một mũi kép. Ta sẽ móc một mũi kép vào đây, một mũi kép thường vào đây. Tiếp tục chúng ta sẽ móc
Tiếp tục chúng ta sẽ móc một trước thêm 4 mũi nữa. 2 3 4. Và các bạn sẽ móc 3 chân mũi kép bình thường. 1 2 3. Và bây giờ là các bạn đã hoàn thành cụm rồi nè, một cụm móc rồi đó. Bây giờ chúng ta sẽ lặp lại cụm thứ hai. Tiếp tục chúng ta sẽ móc 4 mũi ngoặt trước. 1 2 3 và 4. Rồi bây giờ chúng ta đã hoàn thành 4 mũi ngoặt trước. Tiếp tục chúng ta sẽ móc vào chân móc kế bên nè, chúng ta sẽ móc 1 mũi kép và lặp lại 4 mũi ngoặt trước tiếp theo. Ở đây cái mũi kép thì chúng ta đã bị thẳng xuống nè. Chân này nó sẽ tương ứng với lại cái mũi kép phía trên, nên chúng ta sẽ móc cái mũi ngoặt trước vào cái chân kế bên. 1 rồi 2 rồi 3 4. Rồi tiếp tục các bạn sẽ móc ở đây, cái chân ngoặt trước nó nằm ở đây nè, chúng ta sẽ móc 3 mũi kép bình thường ở 3 chân mũi. Đây chân mũi kế bên nè, chúng ta sẽ móc 3 mũi kép bình thường. 1 2 3. Rồi chúng ta đã lặp lại một cụm thứ hai. Thì bây giờ các bạn sẽ lặp lại cụm vừa rồi thêm 3 lần nữa nhé. Mình sẽ để công thức phía trên, các bạn sẽ dựa vào đó và những gì mình hướng dẫn nãy giờ thì các bạn sẽ móc tiếp nha. Và cuối cùng chúng ta sẽ kết hàng vào chân của mũi kép đầu tiên nè. Rồi chúng ta đã hoàn thành hàng thứ hai. Sang hàng thứ ba các bạn cũng sẽ móc lên 2 bính. Và bây giờ các bạn sẽ móc tiếp tục như cách móc lúc nãy. Chúng ta sẽ móc 4 mũi. Đây, chúng ta lại móc 4 mũi ngoặt ngoài nha. 1 nè. Nó chồng lên cái mũi phía dưới chúng ta đã móc á. Nè. 2 3 4. Rồi các bạn thấy không, mình móc chồng lên cái mũi phía dưới nè, là nó thẳng lên là nó cùng một cái cách móc giống nhau nha. Rồi tiếp tục chúng ta lại lặp lại, chúng ta lại móc 1 mũi kép lên cái phần mũi kép phía dưới nè, đó chúng ta sẽ móc ở đây 1 mũi kép thường ở đây nha. Rồi tiếp tục các bạn lại móc 4 mũi ngoặt ngoài. 1 2 3 2 4. Rồi bây giờ thì chúng ta lại móc cái phần mà 3 cái mũi kép thường nè, nhưng mà chúng ta sẽ nó thành 1 mũi giảm nha. Bây giờ chúng ta sẽ móc này, chúng ta sẽ móc thành 1 mũi giảm nhé. Rồi các bạn sẽ kéo qua. Bây giờ chúng ta đã móc 3 mũi kép chưa hoàn thành nè. Bây giờ chúng ta sẽ cho mũi kim qua từng
từng 2 sợi len trên kim, 2 sợi len trên kim, chúng ta sẽ kéo qua 3 lần và chúng ta sẽ hoàn thành còn lại 1 mũi nè. Rồi bây giờ tiếp tục các bạn sẽ móc lặp lại 4 mũi ngoặt ngoài nha. 1 2 3 và 4. Đó. Rồi tiếp tục các bạn lại lặp lại. Ở đây chúng ta sẽ móc 1 mũi kép nè, mũi kép thường nè. Tiếp tục các bạn sẽ móc 4 mũi ngoặt ngoài. 1 2 3 4. Rồi và đến đây á thì các bạn lại đụng phải 3 cái mũi kép thường nè. Bây giờ chúng ta sẽ lặp lại tạo nó thành một mũi giảm nha. Đây. Chúng ta sẽ móc 3 mũi kép chưa hoàn thành, chúng ta chừa lại cái phần lấy len cuối cùng á. Chúng ta sẽ chừa lại đây thì nó sẽ còn là 4 sợi len trên kim. Bây giờ chúng ta sẽ rút qua từng sợi len, từng 2 sợi len nè, 1 lần nè, 2 lần nè và 3 lần. Rồi thì tiếp tục. Bây giờ thì mình hướng dẫn đến đây á là chúng ta đã đi qua 2 cụm rồi nè, 2 cụm móc rồi. Bây giờ cái này là nó có 5 cánh thì bây giờ các bạn sẽ lặp lại giúp mình thêm 3 lần cái cụm này nữa nha. Và chúng ta sẽ đạt được cái phần 5 cánh hoa này ha. Thì các bạn sẽ lặp lại, mình cũng để công thức ở phía trên. Các bạn lặp lại cho đến hết hàng, mình sẽ hẹn gặp lại các bạn ở cuối hàng móc nhé. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cắt len. Các bạn sẽ chườm sợi dây dài để tí xíu chúng ta có thể khâu nha. Giờ thì phần đáy thì các bạn sẽ móc giống như là phần mặt trước. Công thức mình cũng sẽ để lên màn hình để các bạn xem lại và móc nhé. Bây giờ thì chúng ta sẽ mai nó lại. Chúng ta sẽ dùng những cái sợi dây này, chúng ta sẽ làm cho nó khít lại. Bây giờ thì chúng ta tiến hành đặt nó vào và chúng ta sẽ mai nó lại nha.
Khi các bạn mai đến đây thì các bạn nhồi bông vào nhé. Chúng ta còn cái lỗ hở nè, chúng ta sẽ nhồi bông vào. Rồi chúng ta nhồi vừa thôi nha. Rồi sau đó chúng ta sẽ mai tiếp lại cho đến hết luôn nhé. Và bây giờ thì mình đã mai xong rồi. Vậy thì chúng ta sẽ tiến hành thiêu cái phần nhụy hoa nha. Chúng ta sẽ thiêu nó giống như thế này. Còn nếu mà các bạn không thiêu được thì các bạn cũng thể dán những cái hạt châu như thế này, mình thấy cũng xinh nè. Bây giờ mình sẽ thiêu nha. Bây giờ mình sẽ đâm kim vào, kéo sợi chỉ lên. Cố định sợi chỉ trước đi ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ nắm sợi chỉ và chúng ta sẽ quấn lên qua. Chúng ta sẽ quấn qua khoảng 3-4 vòng vậy đó. Xong rồi chúng ta sẽ bẻ kim qua và chúng ta sẽ đâm kim xuống. Và cái phần kế bên nè, chúng ta đã đâm xuống đây. Và chúng ta sẽ rút kim xuống, chúng ta vịn lại và rút xuống. Rồi chúng ta được một cái nhĩ nhỏ rồi nè. Và chúng ta sẽ tiếp tục. Chúng ta sẽ đâm kim vào và tiếp tục lặp lại. Bốn nè, chúng ta sẽ xoay kim qua và chúng ta sẽ đâm kim xuống. Chúng ta đâm cái phần kim qua phần kế bên nè. Đó. Rồi chúng ta sẽ nắm lại và chúng ta sẽ rút sợi chỉ xuống. Rồi tiếp tục chúng ta sẽ thực hiện các cái phần nhụy này cho nó dồn lại thành một cái, chúng ta sẽ làm nhiều cái để cho nó dồn lại thành một cái này. Rồi các bạn tiếp tục thực hiện lại ha. Chúng ta sẽ nắm sợi dây quấn khoảng 4 vòng, sau đó chúng ta sẽ xoay kim, ta sẽ kéo xuống và chúng ta sẽ đâm vào cái phần kế bên nè, một cái khoảng kế bên ta sẽ đâm xuống, nắm lại và chúng ta sẽ kéo lên. Rồi thì tạm thời cái nhĩ nó ổn rồi nè, thì bây giờ các bạn sẽ tiếp tục tạo những cái gậy vàng ở cái phần cánh hoa. Thì chúng ta sẽ đâm kim vào đây, ta đâm kim qua đây, chúng ta sẽ lòn xuống. Rồi chúng ta sẽ tạo cái phần viền, cái phần gậy cho cánh hoa nè, mình không biết gọi là gì. Rồi ta đâm lên, tiếp tục tạo cái nhị thứ hai. Rồi là sẽ luồn kim qua đây,
Rồi chúng ta sẽ đâm xuống. Tiếp tục lặp lại. Rồi các bạn thực hiện như vậy cho đến khi chúng ta xong 5 cánh hoa luôn nhé. Rồi bây giờ mình đã hoàn thành xong cái hoa rồi nè. Rồi các bạn chỉ cần dán cái hoa này lên đây. Đó, chúng ta sẽ dán nó lên đây. Giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn móc cái chiếc lá để trang trí nha. Đầu tiên thì các bạn sẽ tạo giúp mình một dải 12 bính. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Rồi quay lại chân thứ hai, các bạn sẽ móc một mũi đơn. Chân tiếp theo chúng ta sẽ móc một mũi nửa kép. Hai chân tiếp theo các bạn móc 2 mũi kép. Ở 3 chân tiếp theo các bạn sẽ móc 3 mũi kép đôi. Rồi chúng ta quấn 2 vòng đen trên kim nè. Đó, chúng ta hoàn thành một mũi kép đôi. Hai mũi kép đôi. Ba mũi kép đôi. Tiếp tục các bạn sẽ móc 2 mũi kép. 1, 2. Chân tiếp theo các bạn móc một mũi nửa kép. Và chân cuối cùng thì chúng ta sẽ móc 3 mũi đơn chung một chân móc. 1, 2 và 3. Và ở phía đối diện đầu tiên các bạn sẽ móc một mũi nửa kép. Rồi khi móc chúng ta kẹp sợi len vào phía sau luôn nha. Hai chân tiếp theo móc 2 mũi kép. Ba chân tiếp theo móc 3 mũi kép đôi. Hai chân tiếp theo móc 2 mũi kép. Và ở chân tiếp theo chúng ta sẽ móc một mũi nửa kép. Chân cuối cùng các bạn sẽ móc 2 mũi đơn chung một chân móc, hay còn gọi là mũi tăng đó. Rồi bây giờ chúng ta sẽ kết hàng bằng một mũi trượt. Cắt tay và chúng ta đã được một chiếc lá rồi nè. Giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn móc cái phần dây đeo, hoa và cái chiếc lá nhỏ nha. Đầu tiên chúng ta móc phần dây đeo. Các bạn tạo giúp mình một nút thắt. Sau đó móc lên 3 bính, 1, 2, 3. Và tiếp tục các bạn sẽ móc vào chân mũi thứ ba nè, 1, 2, 3, nghĩa là chân mũi đầu tiên đó, đây, thứ ba nè. Tính từ kim móc thì các bạn sẽ móc vào đây một mũi nửa kép chưa hoàn thành. Tiếp tục thì các bạn sẽ móc thêm một mũi nửa kép chưa hoàn thành nữa. Tiếp tục lặp lại, chúng ta lại móc thêm một mũi nửa kép chưa hoàn thành nữa. Lặp lại thêm một lần nữa.
Vậy là chúng ta có 4 mũi kép chưa hoàn thành. Sau đó các bạn sẽ lấy len và rút qua một lần hết tất cả các sợi len trên kim luôn. Và ở đây các bạn sẽ móc lên một bính. Các bạn sẽ móc lên 3 mũi bính, 1, 2, 3. Và các bạn sẽ lặp lại, chúng ta sẽ móc vào chân mũi bính thứ 3 nè. Chúng ta sẽ móc 4 mũi nửa kép chưa hoàn thành, 2, 3 và 4. Rút len qua một lần nữa và tiếp tục các bạn sẽ móc lên một bính và các bạn sẽ lặp lại cho đến khi các bạn đạt được 12 cụm nhé. Giờ chúng ta sẽ móc vào đây 1, 2, 3, 4. Rút qua, tiếp tục lên một bính. Rồi bây giờ các bạn sẽ lặp lại nha. Sau khi các bạn móc 20 cụm xong rồi thì chúng ta sẽ tiếp tục móc lên 3 bính và các bạn sẽ trượt một mũi trượt vào cái phần giao nhau giữa hai bính hay giữa hai cụm nè. Chúng ta sẽ móc một mũi trượt vào đây. Rồi tiếp tục các bạn sẽ móc lên 3 bính và tiếp tục lặp lại. Móc một mũi trượt vào đây. Rồi các bạn tiếp tục lặp lại cho đến hết hàng nha. Sau khi móc đến đây thì chúng ta sẽ gập nó lại và chúng ta sẽ nối lại thành vòng tròn. Các bạn sẽ trượt mũi nó vào đây để chúng ta gáp nối nó lại thành vòng tròn nhé. Và các bạn có thể dùng kim móc kim khâu, các bạn khâu lại cũng được. Mình nghĩ dùng kim khâu sẽ dễ dàng hơn. Chúng ta khâu lại cho nó chắc chắn hơn nha. Bây giờ thì chúng ta sẽ móc bông hoa nhỏ màu vàng này, nhụy vàng và cánh trắng. Hàng đầu tiên thì các bạn cũng sẽ tạo vòng tròn ma thuật và cũng móc vào vòng tròn 5 mũi đơn. Rút vòng tròn lại và chúng ta sẽ nối với chân của mũi đơn đầu tiên. Chúng ta tạo một trượt. Sau đó thì các bạn cắt len. Và bây giờ thì chúng ta sẽ sử dụng len màu trắng và chúng ta sẽ móc cánh hoa. Các bạn sẽ cho len vào chân mũi bất kỳ nhé. Móc lên 5 bính, 1, 2, 3, 4, 5 và quay lại móc vào chân thứ hai. Từ khi móc nè, chúng ta sẽ móc một mũi đơn. Hai chân tiếp theo móc 2 mũi nửa kép. Và chân cuối cùng nè, các bạn sẽ móc một mũi trượt. Tiếp tục các bạn sẽ trượt mũi vào chân kế bên nè.
trượt một trượt. Sau đó chúng ta sẽ móc lên 5 bính và tiếp tục lặp lại. Ở chân thứ hai các bạn sẽ móc một mũi đơn. Tiếp theo chúng ta sẽ móc 2 mũi nửa kép. Và chân cuối cùng này chúng ta sẽ móc một mũi trượt. Và chúng ta sẽ trượt mũi vào chân móc kế bên. Chân móc kế bên chúng ta sẽ trượt một trượt nha. Rồi và bây giờ thì các bạn lặp lại với 3 cánh mai còn lại theo công thức trên nha. Cuối cùng thì chúng ta sẽ trượt vào chân của mũi đơn đầu tiên á. Rồi chúng ta sẽ trượt một trượt. Rồi chúng ta sẽ móc tiếp chiếc lá nhỏ. Các bạn sẽ tạo một dãy 6 bính. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Quay lại chân thứ hai, tính từ khi móc một mũi đơn. Chân tiếp theo móc một mũi nửa kép. Chân tiếp theo chúng ta sẽ móc một mũi kép. Tiếp theo móc một mũi nửa kép. Chân cuối cùng các bạn sẽ móc một mũi đơn. Sau đó cắt len. Rồi thì chúng ta đã hoàn thành chiếc lá nhỏ để trang trí rồi nè. Thì chúng ta sẽ tiến hành dán chúng lại. Thì chúng ta sẽ dán cái bông hoa này lên trên cái bánh nè. Chúng ta sẽ đặt cái bông hoa này lên cái cạnh nè. Rồi chúng ta sẽ dán hoa này và cái lá vào. Ta-da! Thì bây giờ mình đã hướng dẫn xong phần móc khóa cái bánh trung thu hình hoa đào này rồi. Thì rất là cảm ơn các bạn đã đồng hành với mình trong suốt video này. Nếu các bạn yêu thích video hãy cho mình xin một lượt like và comment bên dưới để chúng ta còn gặp lại nhau trong các video tiếp theo. Bây giờ thì tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video hướng dẫn móc len tiếp theo nha. Bye bye!